sắp ngoài trời đến hoạt động định kỳ hàng tuần cùng Wencolassi. Mỗi tuần, Wencolassi lại háo hức bước ra không gian ngoài trời để tham gia úc sắc vận động để khám phá đến trải nghiệm siêu thú vị. Bé được chạm đến, nhìn đến, nghe đến vận động trong môi trường tự nhiên, giúp phát triển toàn diện cả thể chất lẫn tư duy. Bé Gali chạy nhảy khám phá trò chơi sân màu thiên nhiên. Bé Hammy hỏi: cô ơi, con tìm được lá màu vàng có được không ạ? Cô trả lời: được chứ, con quan sát thật kỹ nhé. Bé Trang cần tham gia trò chơi vượt chướng ngại vật mini cực kỳ hào hứng. Bé Mi là thích nhất hoạt động vẽ tự nhiên bằng lá cây và cát. Úc ra ngoài trời giúp bé tăng khả năng quan sát đến vận động, đến làm việc nhóm đến và tự tin hơn mỗi ngày. Mỗi buổi học là một hành trình khám phá đầy tiếng cười và trải nghiệm mới lạ. Phụ huynh có muốn bé được tham gia Úc ra ngoài trời đều đặn mỗi tuần như Wencolassi không ạ? Hãy comment bên dưới để bé Mi sắp biết buổi nhé. Let the good times roll, don't you worry. Let it go, just let the good times roll. We see them scrolling on the screen,